Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với Dan Passion. Mình là Nhân Trường, chủ nhiệm trung tâm khiêu vũ Dan Passion và đồng thời cũng là ủy viên ban chấp hành chi hội khiêu vũ thể thao thành phố Hồ Chí Minh. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một tổ hợp gồm 5 bước salsa cơ bản rất thông dụng dành cho người mới bắt đầu. Đầu tiên chúng ta sẽ đi qua từng bước và sau cùng chúng ta sẽ gộp tất cả các bước lại để tạo thành một tổ hợp. Và bước đầu tiên chúng ta sẽ đi qua đó là basic step. Chân trái tiến, trả trọng tâm về chân phải, chân trái lùi, chân phải lùi, trả trọng tâm về chân trái, chân phải tiến. Làm lại một lần nữa. Tiến, trả trọng tâm, lùi, lùi, trả trọng tâm, tiến. Bước thứ hai chúng ta sẽ đến với side basic. Chân trái sang ngang, trả trọng tâm về chân phải, chân trái thu về cạnh chân phải, chân phải sang ngang, trả trọng tâm về chân trái, chân phải thu về sát chân trái. Làm lại một lần nữa. Ngang, trả trọng tâm, thu chân, ngang, trả trọng tâm, thu chân. Bước thứ ba chúng ta cùng đến với back crossover step. Chân trái lùi chéo, trả trọng tâm về chân phải, chân trái sang ngang, chân phải lùi chéo, trả trọng tâm về chân trái, chân phải sang ngang. Làm lại một lần nữa. Lùi chéo, trả trọng tâm, sang ngang, lùi chéo, trả trọng tâm, sang ngang. Bước thứ tư chúng ta sẽ đến với forward crossover step. Chân trái tiến chéo, trả trọng tâm về chân phải, chân trái thu về cạnh chân phải, bàn chân mở chữ V. Chân phải tiến chéo, trả trọng tâm về chân trái, chân phải thu về cạnh chân trái, bàn chân mở chữ V. Làm lại một lần nữa. Tiến chéo, trả trọng tâm, thu chân, mở chữ V. Tiến chéo, trả trọng tâm, thu chân, mở chữ V. Bước thứ năm chúng ta sẽ đến với bước Suzy Q. Chân trái cắt ngang phía trước chân phải sang ngang, chân trái cắt ngang phía trước chân phải, và ngược lại, chân phải cắt ngang phía trước chân trái sang ngang, chân phải cắt ngang phía trước chân trái. Một lần nữa. Cắt ngang trước, sang ngang, cắt ngang trước, cắt ngang trước, sang ngang, cắt ngang trước. Trong điệu salsa chúng ta sẽ đếm nhịp từ 1 tới 8. Vì vậy mình sẽ hướng dẫn lại cho các bạn một lần nữa từ đầu. Và lần này mình sẽ đếm nhịp. Chúng ta sẽ đi vào 1, 2, 3, nghỉ 4. Tiếp tục đi vào 5, 6, 7, nghỉ 8. Và bước đầu tiên, bước basic step. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tiếp theo chúng ta sẽ đi side basic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kế đến chúng ta sẽ đi back crossover step. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Và bây giờ là forward crossover step. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Và cuối cùng là
Suzy Q. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bây giờ chúng ta đã biết cách đi của 5 bước. Đồng thời chúng ta cũng đã biết cách đếm nhịp. Vậy thì mình hãy ghép tất cả lại để tạo thành một tổ hợp liền mạch. Mình sẽ đếm mỗi bước 2 lần 8. Cùng bắt đầu nào. Basic step. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Side basic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Back crossover. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Forward crossover. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Suzy Q. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok các bạn, bây giờ chúng ta sẽ đi nhanh hơn một chút. Mình sẽ đếm nhanh hơn và sau đó chúng ta sẽ cùng vào nhạc với tốc độ từ chậm đến nhanh các bạn nhé. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Và vừa rồi là 5 bước salsa cơ bản rất thông dụng dành cho người mới bắt đầu. Hy vọng rằng video này sẽ giúp các bạn có được những trải nghiệm ban đầu thật thú vị. Nếu có bất kỳ câu hỏi nào, các bạn hãy để lại trong phần bình luận bên dưới. Chúng mình sẽ trả lời với tất cả khả năng. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chúc các bạn có được những hiệu quả rõ rệt trong việc tập luyện khiêu vũ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.